Hi mọi người, đây là lần đầu tiên mình tới Hà Nội và ok, đây sẽ là một vlog những cảm nhận của mình về con người và ẩm thực Hà Nội nha. Sau đó là do còn hơi đói nên là mình đi loanh quanh thì vào được một con ngõ bán toàn nem chua rán luôn. Buổi tối tầm 6 giờ thì Hà Nội có vẻ mát hơn, thì tôi bắt đầu đi ra ngoài ăn tối và đi dạo Hồ Hoàn Kiếm. Đi bộ tầm khoảng 10 phút thì mình sẽ tới được Hồ Hoàn Kiếm. Cá nhân mình thấy thì cái vibe ở đây nó giống phố đi bộ Nguyễn Huệ của mình vậy đó. Thì rất là đông vui, mà hôm đó có sự kiện nữa nên là càng đông hơn nữa. Lần này chủ yếu đến Hà Nội là tôi sẽ muốn thử đồ ăn ở đây để coi nó có ngon như quảng cáo không, nên là tôi đã lưu lại rất là nhiều quán, chủ yếu là từ review của các bạn trên YouTube và từ danh sách của Michelin gợi ý nè. Hôm nay là ngày thứ hai mình ở Hà Nội và mình nhận thấy là mình khá là đúng khi mà mình book cái Airbnb ở trong khu phố cổ, vì xung quanh đây nó khá là nhiều quán ngon mà cũng thuận tiện cho mình đi lại nữa. Sau khi ăn trưa thì mình quyết định bắt taxi qua Lotte Tây Hồ, tại vì bên ngoài khá là nắng. Nhưng mà mình rất là bất ngờ tại vì bên trong Lotte Tây Hồ có rất là nhiều cửa hàng thú vị luôn.
Buổi tối thì mình có về lại khu phố cổ và chọn ăn một quán ốc ở gần đó. Và phải nói là các món ốc ở Hà Nội rất là dễ gây nghiện nha. Hôm nay là ngày thứ ba mình ở Hà Nội và mình muốn hoàn thành checklist của mình là ăn được bún chả và thử cà phê trứng Hà Nội vào ngày hôm nay. Quán cà phê mình chọn có tên là Cà phê Giảng. Nó cũng nằm ở gần cái tiệm bún chả ban nãy. Mình nghĩ là quán này khá là nổi tiếng vì mình thấy có rất là nhiều khách du lịch ở đây luôn. Cà phê ở đây cực kỳ ngon mà không gian nó cũng rất là Việt Nam nữa, nên là mình rất là recommend các bạn tới đây nha. Một trong những món mà mình rất muốn thử khi tới Hà Nội đó là sứa đỏ. Và mình đi trong một cái khoảng thời điểm mà hình như là hết mùi sứa đó, nên là tìm được một cái quán bán cái món này rất là khó luôn. Nhưng mà cũng may là mình tìm được một cái hàng bún đậu cũng gần cái chỗ Airbnb của mình mà có bán cả món sứa đỏ đó nữa. Sau đó thì mình có đi qua Royal City thì mình thấy không gian ở đây rất là rộng lớn, thích hợp để đi dạo nè. Và mình cũng đã thử qua được cái trò trượt băng ở đây, rất là đáng để trải nghiệm nha. Buổi tối hôm đó thì tình cờ tôi xem được review của một cái quán bún cá. Thế là tôi đã bắt xe từ Royal qua để thử luôn. Sau chuyến đi Hạ Long 2 ngày thì mình về lại Hà Nội, ở thêm 2 ngày nữa trước khi bay về lại Hồ Chí Minh. Và lần này mình chọn ở khách sạn thay vì ở tiếp tục Airbnb, vì Airbnb nó có một cái số bất cập mà mình không được giải quyết ngay lập tức á. Nhưng mà mình vẫn ở trong cái khu trung tâm phố cổ nha, tại vì nó rất là tiện để đi lại luôn. Lúc mà trên xe về lại Hà Nội là tôi đã thấy có điềm rồi. Không ngờ là hôm đó mưa nguyên ngày rất là lớn luôn. Cũng may là tôi tìm được một cái quán chả rươi cũng gần khách sạn mà tôi mới ở. Phải nói là con rươi rất là ngon nha. Con rươi đã chế biến rồi thì nó không còn ghê nữa mà nó rất là béo và thơm. Cộng lại cái nước mắm mà cô chủ quán làm á, nó có kèm các đồ chua, rồi rau tươi ăn kèm nữa, rất là hợp khẩu vị của tôi luôn.
Buổi tối nay thì mình tìm được một cái quán bán các món từ lòng heo á, mà menu của quán rất là đa dạng nha. Đặc biệt là các món chế biến từ lòng heo ở đây không hề bị hôi luôn, không gian cũng sạch sẽ mà phục vụ rất là nhanh nữa. Nên là mọi người nếu mà có tới Hà Nội thì nhất định phải thử quán này nha. Vì đã mưa cả ngày rồi nên là tối hôm đó trời Hà Nội rất là mát luôn. Và mình đã chọn kết thúc buổi tối bằng việc đi dạo và thử một cái loại nước uống đặc biệt, đó là cốm xanh ở cổng cà phê. Đến ngày thứ 5 thì mình mới được ăn thử bún ốc ở Hà Nội. Ở cái quán này thì mình thấy bún ốc nguội hay nóng đều ngon nha. Và mình đã phải quay lại ăn quán này thêm ít nhất 2 lần trước khi về lại Hồ Chí Minh. Cũng đủ nói là mình thích bún ốc ở đây rồi hen. Sau đó thì mình có đi loanh quanh để mà tìm mua đồ lưu niệm. Nhưng mà trời lúc đó hơi nắng, thế nên là mình đã tìm ăn một cái tô da u với trái cây. Xong rồi mình về lại khách sạn để mà nghỉ trưa thôi. Buổi chiều hôm đó thì mình có đặt xem múa rối nước ở trung tâm múa rối nước Bông Sen, nên là mình đã tranh thủ ăn nhẹ và tham quan xung quanh trước khi vào xem trình diễn. Mình thấy hoạt động múa rối nước này cũng rất là hay và mang nét đặc trưng văn hóa rất cao. Vé cũng khá là rẻ cho một show gần 50 phút, nên mọi người hãy tới ủng hộ các anh chị nghệ sĩ nha. Vào giờ này sau khi xem show xong thì mọi người có thể đi dạo xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, cũng rất là vui luôn nha. Tối hôm đó thì mình đã đi ăn lại món ngan cháy tỏi, nhưng mà ở một cái quán khác. Đánh giá của mình thì cái quán này nó ngon hơn cái quán trước, nhưng mà phục vụ cũng không được tốt cho lắm.
Và món tráng miệng cho buổi tối ngày hôm đó là một hàng chè random trên đường về khách sạn của mình. Tuy không được ngon cho lắm, nhưng mà vừa đi bộ và nhâm nhi ly chè thì cũng khá là vui. Vì đây là buổi sáng cuối cùng mình ở Hà Nội rồi, nên là mình chỉ kịp dành thời gian để mà pack đồ, xong đi ăn lại cái món bún ốc mà mình yêu thích nhất ở đây, và thử cái quán cà phê nổi tiếng nằm trong trung tâm khu phố cổ. Dù đã đi ngang qua quán cà phê này rất nhiều lần trong chuyến đi này rồi, nhưng mà tới ngày cuối cùng thì mình mới có dịp ghé vào. Và phải nói, không chỉ có không gian đẹp, quán cà phê này còn có đồ uống rất là ngon và độc đáo nữa nha. Và chuyến du lịch ngắn ngày tới Hà Nội của mình cũng đã kết thúc tại đây. Nếu các bạn biết những quán ngon nào khác ở Hà Nội thì hãy comment cho mình biết để mình tới thử vào lần sau nha. Và hẹn gặp lại các bạn vào vlog tiếp theo. Bye bye!